Đây là một trong những bộ phim ghê rợn nhất tôi từng xem. Rừng cây hoang vu, căn nhà gỗ đổ nát và bóng tối bao trùm tạo nên một bầu không khí ngột ngạt, ám ảnh đến rợn người. Để tăng thêm sự chân thật cho những cảnh máu me kinh hoàng, đoàn phim chơi lớn khi sử dụng nước ép cà chua từ 7.000 gia đình. Nhờ đó, các cảnh quay trở nên chân thực đến mức khó tin. Vì thế, bộ phim này không dành cho những người yếu tim. Đề nghị phụ huynh nên xem cùng con em mình. Câu chuyện bắt đầu với cảnh một cô gái lang thang trong rừng thì bất ngờ bị một người đàn ông tấn công, dùng bao tải trói lại. Rồi hắn đánh cô bất tỉnh không thương tiếc. Khi tỉnh dậy, cô thấy mình bị xích vào một cọc gỗ. Trên bàn, nhiều dụng cụ dính đầy máu. Một bà lão lấy ra quyển sách cổ nghệ thuật của quỷ miệng liên tục niệm chú, như để thúc giục ai đó nhanh chóng ra tay với cô gái. Bất ngờ, một người tháo khăn trùm đầu của cô gái, lộ ra gương mặt hoảng loạn. Hóa ra, người đàn ông đó là bố của cô gái. Cô giật mình, cầu xin bố cứu mình. Thay vào đó, ông lấy xăng đổ lên người con gái. Đám đông ăn dưa đứng gần đó lặng lẽ quan sát. Bà lão không ngừng giục người đàn ông ra tay. Người đàn ông không hề lay chuyển, châm que diêm lên. Bỗng cô gái gào lên, Teddy giật mình, rớt que diêm, lửa lập tức bùng lên. Hóa ra, cô gái sớm đã bị quỷ ám. Nhìn thấy con gái biến thành bộ dạng quỷ dữ, ông bóp cò, kết thúc tất cả, đưa ma quỷ trở về địa ngục. 2 năm rưỡi trôi qua, David lái xe đến căn nhà gỗ cùng bạn gái Kim, gặp lại Mia, em họ của mình. Tuy đã lâu không gặp nhưng họ vẫn khá thân thiết. Đi cùng Mia còn có Eric và Olivia, những người bạn thân. Mục đích đoàn người tới đây là giúp Mia cai nghiện. Cả nhóm bắt đầu bàn bạc. Olivia đặc biệt nói với David rằng trước đây Mia đã từng thử cai nghiện, nhưng chỉ cầm cự được 8 tiếng rồi bỏ cuộc. Sau đó, cô dùng ma túy quá liều mà đã đi qua cửa địa ngục một lần, nên lần này họ nhất định phải giúp cô dứt bỏ hoàn toàn. Tối đến, trong căn nhà gỗ hoang vu, Mia lên cơn nghiện, tâm trạng càng lúc càng kích động. Olivia đành phải tiêm thuốc an thần để cô bình tĩnh lại. Olivia còn cố khuyên bảo Mia. Bất ngờ, chú chó như ngửi được gì đó. David để ý thấy nó hơi lạ. Chú chó đột ngột kéo tấm thảm lên, để lộ một lối vào tầng hầm. Khi cánh cửa được mở ra, một mùi hôi thối xộc thẳng vào mũi. Mọi người lập tức che miệng, từ từ bước xuống kiểm tra. Dưới tầng hầm, chỉ thấy xác mèo bị treo ngược, đã thối rữa. Ở giữa có một cây cột cháy đen, chính là nơi đã thiêu chết ác ma trước đó. Và cách đó không xa, một cuốn sách ma quỷ bị niêm phong lại. Mọi người bắt đầu hoang mang, không biết có ai đó đã yểm bùa hay không. Mia khuyên cả nhóm không nên động vào những thứ khủng khiếp này. Ngày hôm sau, Mia run rẩy bước đi trong mưa đến một nơi nào đó. Trong khi đó, Eric vì tò mò đã lén mở cuốn sách quỷ. Trên trang giấy có dòng chữ cảnh báo: đừng xem, đừng nói, đừng nghe. Eric bỏ qua lời cảnh cáo, tiếp tục xem. Anh lấy ra một mảnh giấy, tô đậm lên, liền hiện ra một dòng chữ kỳ lạ. Eric vô thức đọc lên: Astrada Kunda. Giờ thì hay rồi, linh hồn xấu xa đã nghe thấy câu thần chú và bắt đầu tìm đến họ. Người đầu tiên phải gánh chịu chính là Mia, lúc này đang lang thang trong rừng. Bỗng nhiên, cô hoảng hốt chạy vội vào nhà, vội vã thu dọn đồ đạc để rời khỏi đây. Thấy vậy, mọi người tưởng Mia muốn bỏ cuộc nên liền ngăn cản. Nhưng Mia không quan tâm, cũng không còn tin tưởng ai. Mặc kệ sự phản đối của mọi người, cô lao ra ngoài, lái xe phóng đi, quyết tâm rời khỏi nơi ma quỷ ám này. Trên xe, cô muốn phát tiết hết sự sợ hãi. Đột nhiên, một hồn ma đầy máu xuất hiện ngay trước đầu xe. Mia kinh hoàng, vội bẻ lái để tránh, khiến xe mất kiểm soát và lao thẳng xuống một con suối. Cũng may, cô không sao. Mia cố gắng bò lên bờ, nhưng đang bước đi, cô chợt nghe thấy tiếng gọi giận người phía sau. Thì ra ác quỷ đã đến bên cạnh. Mia hoảng sợ đến tột độ, lập tức cắm đầu bỏ chạy. Quá hoảng loạn, Mia chạy điên cuồng, vô tình té ngã vào một bụi cây rậm rạp. Khi cô đứng dậy, những cành cây bỗng nhiên như có sự sống, bất ngờ quấn chặt lấy cô. Mia vùng vẫy, cố gắng thoát ra. Ngay lúc đó, ác quỷ há miệng phun ra một dòng nhựa đen sền sệt, không ngừng tuôn trào. Mia kinh hãi hét lên, thì dòng nhựa đen ghê tởm đã xâm nhập quấn chặt vào cơ thể. Khi tiếng thét vang lên thì cơ thể Mia đã bị ác quỷ chiếm giữ. Sau khi Mia bị quỷ ám, những người bạn mới tìm đến, họ liền đưa cô về nhà gỗ. Lúc này, Mia vẫn còn một tia lý trí, vội kéo David lại, cầu xin anh đưa cô rời khỏi nơi này. Nhưng David không đồng ý, cho rằng đây chỉ là phản ứng quá khích khi lên cơn nghiện. Nhưng khi anh rời đi, Mia mê sảng đứng trong nhà vệ sinh, để nước sôi nóng dội thẳng lên người mình, khiến cả cơ thể bị bỏng. David hoảng hốt phá cửa xông vào, sững sờ trước cảnh tượng trước mắt. Mặc đêm tối âm u lái xe đưa Mia đến bệnh viện. Nhưng khi chạy được nửa đường, David bất ngờ xuống xe. Trước mắt anh con đường duy nhất đã bị nước lũ bao phủ. Ác quỷ cũng lộ ra nụ cười đắc ý. Không còn cách nào, David đành lái xe trở lại nhà gỗ. Anh và những người bạn thảo luận để tìm cách giúp Mia. Nhưng ngay lúc đó, Mia vốn đang hôn mê lặng lẽ đi đến, tay cầm hung khí, đầu cứ co giật, bộ dạng rất đáng sợ. David lo lắng bước tới, khuyên Mia bỏ vũ khí xuống. Bất ngờ một tiếng súng vang lên, như một dấu hiệu chết chóc cho thấy bọn ác quỷ đã hoàn toàn chiếm đóng nơi này. Tối nay tất cả các người sẽ chết hết. Vừa dứt lời, cô lập tức ngất xỉu, ngã xuống đất. Olivia thấy vậy hoảng hốt chạy tới, lấy khẩu súng, không ngờ bị Mia chụp tay lại.
với gương mặt dữ tợn nhào tới đẩy mạnh Olivia ngã xuống, sau đó nôn ra mấy tấn nước sốt cà chua rửa mặt cho bản thân. Olivia liều mạng chống cự, đẩy Mia rơi xuống tầng hầm rồi vội bỏ chạy. Eric theo sau, đóng sầm cánh cửa tầng hầm lại, giam Mia bên trong. Cả nhóm đều hoảng loạn. David run sợ nói với Olivia, mau tiêm thuốc an thần cho Mia. Olivia bật dậy vội vàng chạy vào phòng lấy thuốc. Tay cô run lẩy bẩy mở bao thuốc, tim đập thình thịch. Như một điềm báo, mà hình ảnh phản chiếu trong gương là gương mặt quỷ dữ. Cùng lúc đó, quyển sách quỷ đột ngột lật sang trang mới như một lời tiên tri ứng nghiệm. Olivia sững sờ, cứng đờ người, cảm giác có thứ gì đó đang giữ chặt cơ thể mình. Từng dòng chất lỏng kỳ lạ chảy xuống từ đùi. Bất ngờ, cánh cửa đóng sầm lại. Eric giật mình. Dù sợ hãi, anh vẫn can đảm bước vào kiểm tra thì phát hiện Olivia đang dùng một mảnh kính vỡ cứa vào da trên gương mặt mình. Eric bị cảnh tượng trước mắt dọa sợ đến nỗi trượt chân ngã mạnh vào bồn cầu, bị thương nặng ở thắt lưng. Nhưng ngay lúc đó, cửa phòng đột ngột đóng sầm lại. Olivia từ từ đi đến nhặt lấy kim tiêm, đâm mạnh xuống Eric. Eric đẩy mạnh Olivia, cô ngã đập đầu vào bồn cầu, tưởng chừng đã bất tỉnh. Nhưng không, cô ấy là tiểu cường không thể đánh chết, tiếp tục lao đến như muốn xé xác Eric. Không còn lựa chọn, Eric vớ lấy một mảnh vỡ bồn cầu, liên tục đập vào người Olivia. Máu bắn tung tóe. Đến khi David xông vào, Olivia đã đi nhận cơm hộp về ngủ. Họ nhanh chóng đưa Eric đi xử lý vết thương, rồi David bảo Kim đi lấy hộp y tế trong nhà gỗ. Lúc này, Eric mới thú nhận với David là tôi đã mở cuốn sách quỷ, còn vô tình đọc câu thần chú triệu hồi linh hồn. David nghe xong, không khỏi kinh sợ. Phía Kim cô lấy hộp y tế, bỗng giật mình khi nghe thấy một tiếng động lớn phía sau. Cửa tầng hầm đã mở lên, cửa gỗ cũng tự đóng lại, đang hoang mang thì nghe tiếng Mia. Kim run rẩy nhìn xuống thấy Mia đang ngồi dưới đó, quay lưng lại, Kim chỉ lơ là nhìn một cái, liền bị Mia kéo xuống tầng hầm. Kim lúc này vô cùng sợ hãi, không dám cử động, tay cầm đồ để tự vệ. Khi thấy Mia tiến lại gần, Kim cố phản kháng, không ngờ Mia nhào tới cắn thẳng vào tay Kim, máu tươi lập tức tuôn xối xả. Trong cơn đau đớn, cô thấy ác quỷ trong thân xác Mia lấy ra một con dao, rồi dùng lưỡi liếm thử độ sắc bén của con dao, cảnh tượng quá ghê rợn. Đột nhiên, Mia lao tới như một con thú hoang cắn xé Kim vô cùng đói khát. Cũng may David đến kịp, trong lúc cô vật vã trong tay ác quỷ mà cứu Kim thoát chết. Mia điên cuồng gầm lên khi con mồi bị cướp mất, nhưng David không chần chừ, anh sập cửa tầng hầm lại và đóng chặt bằng những cây đinh lớn. Anh còn dùng dây xích quấn chặt cửa hầm, đảm bảo ác quỷ sẽ không thể thoát ra được. Tạm ổn, David vội đi kiểm tra Eric. Lúc này Eric đang đốt cuốn sách của quỷ, hy vọng chấm dứt mọi chuyện. Nhưng không ngờ, ma thuật không thể bị tiêu diệt. Họ quyết định mở lại quyển sách, trên đó hiện rõ dòng chữ: khi ác quỷ nuốt 5 linh hồn, bầu trời sẽ mưa máu và con quái vật đáng sợ nhất sẽ trồi lên từ địa ngục. Trong khi đó, Kim đang run rẩy xử lý vết thương bị Mia cắn. Nhưng cô hoảng hốt phát hiện máu đen đang rỉ ra từ vết thương còn bắt đầu thối rữa, lan rộng dần dần. Người Kim phát run khi nhìn thấy ác quỷ ghê tởm từ dưới hầm cố gắng trồi lên đang nhìn mình chằm chằm. Kim hiện tại đã bắt đầu mê sảng, cả người có giật. Để không bị lây nhiễm, Kim đánh liều cầm lấy máy cắt thịt trên mặt đất nhắm vào cánh tay bị lây nhiễm, máu tươi bắn tung tóe. Cảnh tượng này ghê rợn đến mức David vừa bước vào đã chết sững không nói nên lời, chỉ có thể nhìn Kim quằn quại trong cơn đau đớn tột cùng. Trong khi đó, ác quỷ dưới tầng hầm thì cười sảng khoái. David lập tức giúp Kim băng bó vết thương và hứa với cô mình và Eric sẽ kết thúc mọi chuyện bằng mọi giá. Không thể chờ đợi được nữa, Eric vội lật lại cuốn sách quỷ. Có 3 cách để chấm dứt lời nguyền: chặt tứ chi, chôn sống và thiêu chết. Nhưng chưa đợi hai người kịp phản ứng thì Kim xuất hiện, dùng súng bắn đinh tấn công Eric liên tục. Lúc này, David phản ứng nhanh chóng né kịp, còn Eric thì run rẩy, chịu trận. Nhưng ngay lúc đó Kim lại bị bắn tan tành do David kịp thời tấn công ngược lại. Cuối cùng Kim cũng tỉnh lại, vô cùng đau xót ngã vào lòng của David. Quá nhiều biến cố xảy ra, anh buộc phải tiêu diệt ác quỷ. David liền đem Eric ra ngoài để đảm bảo an toàn, sau đó quay lại, đổ đầy xăng lên khắp sàn nhà, chuẩn bị đốt luôn nhà gỗ. Nhưng khi đưa tay bật lửa, anh lại do dự. Anh chợt nghĩ đến Mia là em gái duy nhất của mình, làm sao anh có thể xuống tay giết cô. Bên ngoài trời đột ngột sấm sét vang rền. Một ý nghĩ lóe lên trong đầu David. Anh chạy đến nhà kho lấy đồ nghề và tự chế tạo một máy đo nhịp tim đơn giản, rồi vội đào một cái hố lớn trong đêm mưa gió âm mưu. David xuống tầng hầm, muốn bắt sống Mia, anh cố bình tĩnh đi vào, trên tay cầm một ống thuốc an thần. Vừa xoay qua, Mia lao tới như một con thú hoang. Đực nước lấn tới lúc nó muốn dìm chết luôn David, nhưng vào thời khắc sinh tử Eric đột ngột xuất hiện cứu David thoát chết. Eric cũng sức cùng lực kiệt, còn bị thương ở tay. David nắm chắc thời cơ tiêm thuốc an thần vào Mia. Tưởng mọi chuyện đã kết thúc, thì không ngờ Eric vì vết thương quá nặng nên không qua khỏi. Sự căm phẫn trào dâng trong lòng David. David nhanh chóng thay quần áo cho Mia, đặt túi zip vào mặt cô ấy, làm theo đúng chỉ dẫn trong quyển sách quỷ rồi bắt đầu chôn sống ác quỷ. Lúc này ác quỷ tỉnh dậy liền phản kháng kịch liệt, David vẫn mặc kệ, trực tiếp đem ma quỷ chôn vùi dưới lòng đất. David ở bên ngoài chờ vài phút, sau khi chắc chắn ác quỷ đã chết, David vội vã đào lại đất, kéo Mia ra ngoài. Anh nhanh chóng gắn máy đo nhịp tim vào người Mia, sau đó kiểm tra nhịp tim nhưng vẫn không có tín hiệu. Tất cả đã sụp đổ. Anh kéo tấm khăn phủ lên cơ thể lạnh ngắt của Mia. Ngay lúc anh bỏ đi thì phát hiện Mia đã sống lại.
Anh lao đến ôm chặt em gái mình. Nhưng không, tất cả vẫn chưa kết thúc, vì khi David quay lại nhà gỗ, bất ngờ bị Eric đâm thẳng dao vào cổ David. Lúc này Eric đã bị quỷ ám. David lảo đảo, vết thương sâu đến mức anh gần như ngã quỵ thì gặp Mia. Cô hoảng loạn khi thấy cả người anh đầy máu. Anh lại hét lên bảo cô chạy đi để bảo vệ cô khỏi ác quỷ, vừa nói vừa vội vàng đẩy cô ra khỏi nhà gỗ, rồi không do dự bắn nổ bình xăng. Nhà gỗ nổ tung trong màn đêm. Mia đau đớn trong tuyệt vọng, chỉ có thể trơ mắt nhìn anh trai vì cứu mình là chết chung với ác ma. Bỗng cô đưa tay lên, một giọt máu rơi xuống lòng bàn tay. Cô ngước lên, những giọt mưa máu rơi lả tả, nhuộm đỏ cả khuôn mặt. Sau những cái chết thê thảm, cơn mưa máu đã ứng nghiệm. Mia đang ngỡ ngàng bất ngờ. Linh hồn ác quỷ đã chính thức xuất hiện, nó muốn giết luôn Mia để được tái sinh. Mia lao vào nhà chộp lấy một chiếc máy cưa để chiến đấu với ác quỷ. Ác quỷ cũng tìm đến, nó không ngừng lao tới Mia. Cùng đường, cô dùng liên tục lùi nhanh về phía khe cửa. Bất chợt, một lưỡi dao sắc bén chặn đường. Ác quỷ đã bao vây cô. Mia nhanh trí xoay, dùng hết sức phá tung cánh cửa, bò nhanh ra ngoài, rồi trốn dưới gầm xe. Bàn chân trần của ác quỷ đang bước đến gần thì bị Mia dùng máy cưa một phát đứt lìa chân. Mia tranh thủ bò ra khỏi gầm xe, nhưng ác quỷ vẫn lì lợm đeo bám. Nó gầm lên lật luôn cả chiếc xe. Mia hoảng hồn, cố bò nhanh ra nhưng tay cô vẫn bị kẹt lại. Nhưng cô vẫn không bỏ cuộc quyết chiến đến cùng. Mia liều mạng cắn răng chịu đau, rút tay ra mặc kệ máu phun ào ạt, vội cầm máy cưa lên. Mày không thể giết tao đâu, con người yếu đuối. Mia siết chặt cán cưa, lưỡi cưa xé toạc hộp sọ ác quỷ, tiễn nó xuống địa ngục. Ác quỷ cuối cùng cũng bị tiêu diệt, mà cơn mưa máu cũng dừng lại. Cuối cùng chỉ còn lại Mia. Cô kiệt sức rời đi, chấm dứt câu chuyện kinh hoàng. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Mỗi một like và mỗi một đăng ký của các bạn là động lực để mình ra thêm nhiều video hơn nữa. Xin chân thành cảm ơn.